Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày 11 tháng 5 đã diễn ra chương trình duyệt đội ngũ, diễu hành quần chúng chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày giải phóng Hải Phòng. Sự kiện do Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hải Phòng tổ chức, với sự tham gia của 42 khối duyệt đội ngũ, diễu hành và 4 khối nghi lễ, cùng đông đảo người dân, du khách. 신사숙녀 여러분, 5월 11일 오전 하이퐁 해방 70주년을 기념하는 팀 평가 프로그램과 대규모 퍼레이드가 열렸습니다. 이번 행사는 하이퐁시 시당위원회, 인민의회, 인민위원회, 베트남 조국전선위원회가 주최했으며 42개의 퍼레이드 및 퍼레이드 블록과 4개의 의식 블록이 참가했으며 많은 사람들과 관광객이 참석했습니다. Sau Hiệp định Geneva năm 1954, Việt Nam tạm thời chia thành hai miền. Hải Phòng trở thành một trong những địa điểm cuối cùng ở miền Bắc còn nằm dưới sự kiểm soát của thực dân Pháp. Hiệp định Geneva quy định thời gian 300 ngày để Pháp chuyển quân tập kết vào miền Nam. Từ tháng 8 năm 1954 đến tháng 5 năm 1955, Hải Phòng đã chứng kiến cuộc đấu tranh kiên cường, bền bỉ của quân và dân ta trên nhiều mặt trận. Cuộc đấu tranh kéo dài trong suốt 300 ngày, cho đến ngày 13 tháng 5 năm 1955, quân Pháp rút khỏi Hải Phòng, kết thúc quá trình đấu tranh thi hành Hiệp định Geneva trên địa bàn thành phố. Đây là sự kiện đánh dấu miền Bắc hoàn toàn giải phóng, bước vào thời kỳ mới, khôi phục kinh tế, xã hội và quá độ lên chủ nghĩa xã hội, trở thành hậu phương lớn của tiền tuyến miền Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, cứu nước. 1954년 제네바 협정 이후 베트남은 일시적으로 두 지역으로 나뉘었다. 하이퐁은 여전히 프랑스 식민 지배를 받고 있는 북부의 마지막 장소 중 하나가 되었습니다. 제네바 협정은 프랑스가 남쪽으로 군대를 이동시키는데 300일의 기간을 명시했습니다. 1954년 8월부터 1955년 5월까지 하이퐁은 여러 전선에서 우리 군대와 인민의 탄력 있고 끈질긴 투쟁을 목격했습니다. 투쟁은 1955년 5월 13일까지 300일 동안 지속되었으며 프랑스군은 하이퐁에서 철수하여 도시에서 제네바 협정을 이행하기 위한 투쟁을 끝냈습니다. 이는 북한이 완전한 해방을 맞이하고 경제사회적 회복과 사회주의로의 전환이라는 새로운 시대로 진입하고 조국을 구하기 위한 항미전쟁에서 남측 최전선의 주요 후위가 되었음을 알리는 행사이다. Cuộc đấu tranh giải phóng Hải Phòng là minh chứng cho sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, khẳng định ý chí kiên cường trong đấu tranh, không khuất phục trước kẻ thù, giữ trọn niềm tin vào Đảng, con đường cách mạng, góp phần làm nên thắng lợi vẻ vang của dân tộc Việt Nam, mở ra một chương mới, thời kỳ phát triển mới trong lịch sử Hải Phòng. 70 năm đã đi qua, Hải Phòng hôm nay không chỉ là thành phố của những con tàu và ngọn sóng, mà còn là biểu tượng cho ý chí vươn xa, tình yêu quê hương cháy bỏng, tăng tốc phát triển, xứng đáng với truyền thống mà cha ông để lại. Một thành phố kiêu hãnh nhìn về quá khứ để mạnh mẽ bước tới tương lai. Phát huy truyền thống vẻ vang của dân tộc và tinh thần ngày giải phóng Hải Phòng năm 1955, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố nỗ lực thực hiện đạt kết quả cao nhất kế hoạch phát triển kinh tế, xã hội, phấn đấu thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong kỷ nguyên phát triển mới. 하이퐁 해방을 위한 투쟁은 민족 대단결의 힘을 보여주는 증거이며 적에게 굴복하지 않고 투쟁에서 확고한 의지를 확고히 하며 당과 혁명의 길에 대한 전적인 믿음을 견지하고 베트남 인민의 영광스러운 승리에 기여하며 하이퐁 역사의 새로운 장, 새로운 발전 시기를 열어가는 것입니다. 70년이 지난 오늘날 하이퐁은 배와 파도의 도시일 뿐만 아니라 손을 내미려는 의지, 조국에 대한 불타는 사랑, 가속화된 발전의 상징이며 우리 조상들이 남긴 전통에 걸맞는 곳입니다. 자랑스럽게 과거를 바라보고 미래를 향해 대담하게 발걸음을 내딛는 도시입니다. 민족의 영광스러운 전통과 1955년 하이퐁 해방절 정신을 고양하고 당위원회, 정부, 시인민은 경제사회 발전 계획의 최고의 성과를 달성하기 위해 분투하고 있으며 새로운 발전 시대의 조국 건설과 수호 목표를 성공적으로 실현하기 위해 노력하고 있다.